Tôi đã gặp một chiều trên bên ông lái đò ngồi đời khách sang sông, gió đưa nhẹ đôi hàng lâu lạ lướt, ông lái buồn đưa mắt mỏi trong một dĩ vãng từ nghìn xưa chiếu rọi, mỗi chiều về sống lại giữa hồn ông. Ông chỉ muốn cuộc đời xưa đen tối xóa nhòa đi trong cùng tận đáy lòng. Mỗi ngày nào trên bên sông vắng buồn tanh như lỡ một cung đường, thuyền đò ông mang nặng sầu cô quạnh lặng lờ đưa bao khách lạ sang sông. Khách qua đò ngày xưa với ông hai cánh bụi xa sang sông rồi không một tiếng phân. Và cứ thế dòng đời bên ngày xưa tưởng ngủ đời, ông lái đò trong tuổi già bóng xe còn mong gì một hôm ánh hồng lên rực rỡ non sông rèn một điệu nhạc oai, dòng sông xưa chuyển mình lên hăm hở muôn hoa tươi căng thẳng nhựa sông. Tượng hương cởi thân lễ ba ma Thank you.
bên tháng dài quỳnh à dòng á hồn ấy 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 hướng quê tận Nam Mô Nhất Tâm Phụng Ma Tịnh.